Nay tôi quyết định xin nghỉ công tác để về quê. Mơ ước gì mà khiến sếp phải bỏ cả bộ quân phục trên mình qua bao nhiêu năm nay rồi? Tôi muốn về quê để mở một trang trại nhỏ, trồng rau nuôi cá. Mình đi hỏi quanh đây xem có ai biết mẹ của cháu bé này là ai không. Bác trưởng làng ơi, bác có nhà không ạ? Theo như tờ giấy này để lại thì trong thôn ta là không có cháu nhỏ nào tên là Gia Huy như ở trong tờ giấy này. Trên đường con đi về có gặp đứa bé ở ven đường nên con đã đưa nó về theo. Trông đứa trẻ này rất là tội nghiệp. Nếu mày còn giữ đứa bé, mày hãy mang đứa bé cút khỏi nhà tao ngay. Tao không chấp nhận một đứa bé như thế. Bây giờ tôi cho anh hai lựa chọn, một là gia đình, hai là đứa bé. Hôm nay tôi mời các đồng chí đến đây, xin phép có chuyện muốn nói với các đồng chí. Có chuyện gì vậy sếp? Thật lòng tôi không biết bắt đầu từ đâu. Mười mấy năm qua công tác ở đây. Ở nơi này không chỉ là chỗ làm mà là nhà thứ hai của tôi. Nay tôi quyết định xin nghỉ công tác để về quê. Sếp nói thật à? Sao đang công tác tốt mà tự nhiên lại xin nghỉ? Tôi suy nghĩ kỹ rồi. Bao nhiêu năm làm việc nhiệm vụ tôi không hối hận. Tôi vẫn còn mơ ước khác mà tôi chưa thực hiện được. Mơ ước gì mà khiến sếp phải bỏ cả bộ quân phục trên mình qua bao nhiêu năm nay rồi? Tôi muốn về quê để mở một trang trại nhỏ, trồng rau nuôi cá. Tối về nhìn ruộng vườn, cuộc sống sẽ bình yên hơn. Sếp đã quyết định xin nghỉ chắc cũng suy nghĩ rất kỹ rồi. Đúng vậy, tôi đã suy nghĩ kỹ rồi. Cảm ơn mọi người rất nhiều đã cùng tôi đồng hành bao nhiêu năm qua. Trong thời gian công tác, có gì không phải mong các đồng chí bỏ qua cho tôi. Sếp đã nói như vậy thì chúng em cũng không can thiệp nữa. Chúc sếp về quê hoàn thành mơ ước của mình và giữ gìn sức khỏe. Cảm ơn các đồng chí. Cũng đã đến lúc tôi phải đi rồi. Mong các đồng chí ở lại giữ gìn sức khỏe, hoàn thành tốt nhiệm vụ mà cấp trên đã giao. Vâng. Chào các đồng chí. Chào sếp. Bao nhiêu năm gắn bó làm việc ở đây, cũng đã đến lúc mình phải về quê để thực hiện nốt mơ ước của mình. Thế đợt này anh định chuyển công tác đi tận đâu đấy ạ? Giờ tôi đã xin nghỉ ở cơ quan, cậu cứ đưa tôi thẳng về nhà đi. Dạ vâng ạ. Phía trước đường sang nhà tôi rất khó đi, cậu cho tôi xuống ở phía trước kia là được rồi. Dạ vâng ạ.
về quê khung cảnh thật là yên bình. Chị Thường nhá, chị Thường nhá. Có ai không? Có ai không? Cô ơi, chị ơi, có ai ở đây không? Sao ai lại để đứa bé ở đây một mình thế này nhỉ? Tôi mong ai nhìn thấy đứa bé này, hãy giúp tôi chăm sóc và nuôi dạy nó nên người. Nó là một em bé trai, tên là Gia Huy, sinh ngày 24 tháng 1 năm 2026. Do tôi không đủ điều kiện để nuôi dạy cháu bé, tôi phải đi làm ăn xa. Hãy cưu mang và chăm sóc cho đứa bé này và tha thứ cho tôi, mẹ của cháu bé. Vậy là đứa bé này đã bị mẹ bỏ rơi. Nhìn đứa bé tội nghiệp thế này, tại sao mẹ nó nỡ bỏ nó? Nhìn đứa bé này đáng thương quá. Mình không biết phải làm thế nào bây giờ. Hay là mình đi hỏi quanh đây xem có ai biết mẹ của cháu bé này là ai không? Bây giờ chỉ có cách đó, may ra mới tìm được lại người nhà cho cháu bé thôi. Rồi nhá. Để chú đưa con đi tìm mẹ nhá. Cô ơi, cho tôi hỏi cô có biết đứa bé này là con của ai không? Tôi chưa xem nào. Tôi nghĩ đâu anh sang làm bên hỏi xem con của anh. Vâng, cảm ơn cô ạ. Cô ơi, tôi có hỏi chút ạ. Có việc gì anh? Trên đường đi về tôi có gặp cháu bé này ở ven đường, cô có biết bố mẹ cháu bé là ai không?
Trông cháu bé này tôi thấy lạ lắm. Trong đây không thấy có nhà nào có con nhỏ như này đâu ạ. Anh thử lên nhà trưởng bản cái chỗ nhà sàn cái chỗ thì kìa, anh thử hỏi xem. Vâng, cảm ơn cô. Vâng ạ. Đây đúng là nhà của trưởng bản rồi. Mình vào hỏi xem trưởng bản có biết đây là con của ai không. Bác trưởng làng ơi! Bác trưởng làng ơi! Bác trưởng làng ơi, bác có nhà không ạ? Bác trưởng làng ơi! Có việc gì? Anh có việc gì lên mời anh lên nhà. Vâng ạ. Chào bác trưởng làng. Có việc gì mời anh ngồi. Báo cáo với bác trưởng làng, hôm nay trên đường về tôi có gặp mà cháu bé này ở ven đường. Nhìn cháu bé này còn rất nhỏ, có lẽ là mới sinh được vài tháng. Nên tôi đưa cháu bé về đây để hỏi bác xem có biết bố mẹ của cháu bé là ai không. Thật thế à? Thế anh có thể quay mặt cháu bé đây để tôi nhận ra. Cháu bé này còn nhỏ, rất là đáng thương. Chắc là hoàn cảnh bố mẹ khó khăn như thế nào mới bỏ bên ven đường hoặc là bị bắt cóc. Cũng may là đứa trẻ này vẫn khỏe. Tôi đã quấn lại cho bé, nhưng cần chăm sóc cẩn thận hơn. Anh này, thế khi anh nhặt được cháu bé này thì cháu bé có giấy tờ gì không? Dạ có ạ. Trên người cháu bé mẹ cháu đã để lại giấy tờ đây ạ. Mời bác xem ạ. Vâng. Anh này, thế theo như tờ giấy này để lại thì trong thôn ta là không có cháu nhỏ nào tên là Gia Huy như ở trong tờ giấy này. Đứa trẻ này chắc là từ nơi khác đến thôi, chứ không phải là công dân ở trong địa bàn thôn chúng ta đâu. Thế bây giờ về qua cái tờ giấy này là thông tin căn cứ của cháu bé, nhưng mà anh cho tôi biết là anh họ tên là gì, làm nghề gì, để tôi báo cáo lên Tôi cấp tên trên. là Hồ Đức Toàn. Sinh ngày 6 tháng 9 năm 1990. Đi Toàn này, bây giờ về thông tin thì tôi đã có ở đây là căn cứ cơ sở để báo cáo lên cấp trên. Vâng. Thế có gì tôi sẽ báo cáo anh, báo lại cho anh sau. Trước tiên cần phải lo cho đứa trẻ này có chỗ ăn chỗ ở. Đứa trẻ này còn rất nhỏ, trông thật là tội nghiệp. Anh Toàn này, bây giờ trao đổi với anh nhé. Bây giờ địa phương ta là hiện tại là chưa có trại trẻ mồ côi hay là nơi cô nhi viện. Thế trước tiên thì đại diện cho chính quyền địa phương thì tôi cũng xin tiếp thu những thông tin này và cảnh báo lên trên, và anh hãy cố gắng chăm sóc cháu nhỏ, tạm thời giúp đỡ chúng tôi trong thời gian chúng tôi tìm người thân cho cháu được nhanh nhất có thể. Vâng. Thôi được rồi, trước mắt tôi sẽ nhận nuôi cháu bé cho đến khi trưởng làng tìm được thông tin cha mẹ cháu bé, tôi sẽ trao trả lại.
Vậy bây giờ không còn chuyện gì nữa, tôi xin phép bác trưởng làng và tôi đưa cháu bé về để chăm sóc. Vâng, bây giờ anh có thể về. Vâng. Cứ chờ thông tin của chúng tôi, đây là trách nhiệm của chúng tôi. Anh cứ yên tâm thế nhé. Vâng, chào bác. Vâng, chào anh. Bé ơi, bé ơi. Con chào mẹ. Thưa con mới về à Toàn? Vâng. Thế con ngồi xuống đây. Vâng. Chuân ơi Chuân. Dạ. Chồng con về rồi đây này. Vâng ạ. Anh Toàn, anh về rồi à? Sao anh về không gọi cho em? Đứa bé này là ai? Anh cũng vừa cơ quan về, cho nên là không kịp báo với em. Con đi công tác với bao nhiêu năm mà bây giờ con về con lại có đứa bé thế. Con kể cho mẹ nghe. Dạ, chuyện là thế này mẹ ạ. Trên đường con đi về có gặp đứa bé ở ven đường, nên con đã đưa nó về theo. Trông đứa trẻ này rất là tội nghiệp. Con cũng đã hỏi quanh khu vực đó nhưng không ai biết bố mẹ của cháu bé là ai ạ. Anh đi bao nhiêu năm về, bây giờ dẫn theo một đứa bé mà anh nói anh nhặt được thì làm sao mẹ với em có thể tin anh được? Không phải, em đừng nghĩ như vậy. Đứa bé này là bị bỏ rơi nên anh đưa về thôi. Mày đi công tác bao nhiêu năm, bây giờ mày về mày lại bế theo một đứa trẻ như vậy. Mày tưởng là nhà tao là nhà làm từ thiện à? Anh có biết là em chờ anh bao nhiêu năm rồi không? Em mong chờ anh về là có một gia đình êm ấm hạnh phúc, chứ không phải mang theo một rắc rối. Anh không coi đứa trẻ này là một rắc rối, mà nó là một sinh mạng. Anh là một người cảnh sát, nên anh không thể bỏ rơi đứa bé này được. Trông nó rất là tội nghiệp. Bây giờ tôi cho anh hai lựa chọn, một là gia đình, hai là đứa bé. Nếu mày còn giữ đứa bé, mày ấy mang đứa bé cút khỏi nhà tao ngay. Tao không chấp nhận một đứa bé như thế. Con xin mẹ, nhìn đứa trẻ này rất là tội nghiệp. Mẹ nỡ đằng nào mà đuổi nó đi. Mày đã ở gì rồi? Mày còn không biết thân biết phận, mày còn rước đứa trẻ này về. Mày đã làm được cái gì cho gia đình này chưa? Mẹ con tao đã khổ rồi, bây giờ mày còn rước thêm đứa bé này về nữa. Nếu anh đã quyết định giữ lại đứa bé này thì anh cút ra khỏi nhà tôi không cần. Nếu mẹ và em không đồng ý cho con nuôi đứa trẻ này, con sẽ đưa nó đi và nuôi dưỡng nó. Con không thể bỏ rơi nó thêm một lần nào nữa. Tao nói thế mà mày không hiểu được à? Chỉ vì đứa bé mà mày bỏ rơi cả cái gia đình này à? Chỉ vì đứa bé này mà mày bỏ vợ, là một người đầu ấp tay gối với mày bao nhiêu năm. Con xin lỗi mẹ, anh xin lỗi em. Nếu mà bỏ rơi đứa bé này, anh không làm được. Mày đã nói như thế, bây giờ mày cút khỏi gia đình nhà tao này. Tao không thể cho mày nhận mày được nữa. Vâng, vậy con sẽ đi. Mày thấy chồng mày làm như thế có được không? Mày bênh nó lắm vào, bây giờ sáng mắt ra chưa? Mày cút đi. Từ giờ trở đi mày không được về nhà tao bao giờ nữa.
Đây là mảnh đất mà bố mẹ đã để lại cho mình. Có lẽ mình sẽ xây dựng một căn nhà nhỏ ở đây. Con yên tâm, chú sẽ không bao giờ bỏ rơi con thêm một lần nào nữa đâu. Chú sẽ xây dựng một căn nhà nhỏ và hai chú cháu mình cùng sinh sống. Đi nha, chú cháu mình đi nha. Đi nha. Bây giờ mình sẽ làm tạm một túp lều nhỏ để che nắng cho cháu bé. Thương thương nhé, thương nhé. Nằm tạm đây nhé. Con nằm đây nhé, để chú đi lấy lá về chú che nắng cho con nhé. Đi cả ngày chắc con cũng đói rồi. Đấy, ta sữa cho con nhé. Để chú pha sữa rồi nhá. Pha sữa rồi nhỉ. Được rồi, được rồi. Uống sữa nhá. Sữa nhỉ. Sữa nhỉ. Rồi. Con nằm đây nhá, nằm đây để chú đi thay quần áo xong rồi chú xây căn nhà nhỏ để cho cháu mình sinh sống nhá. Con nằm đây ngoan nhé, để chú đi thay quần áo nhé. Cho con nhé. Chú cõng con lên nhé.
khăn ra cho mát nhé. Chú cho con uống sữa nhé. Sữa nhé. Ngoan nhé, uống sữa nhé. Cuối cùng chú cũng đã xây được ngôi nhà để hai chú cháu mình hai này sinh sống rồi. Sao cái gì vậy? Trai để ý mình đâu đi không? Liền rồi.
Cô ơi, quần áo này bán như nào đấy ạ? Cô lấy cho cháu 2 bộ này. Vâng. Cháu xin. Cháu đi cô ạ. Nói cái mặt cao. Ừ. Chú chó này đáng yêu quá. Chú chó này chị bán bao nhiêu tiền vậy? Con này em bán 200. Vâng, thế chị để cho em con chó này. Vâng. Con này của chị 250. Em gửi. Anh lấy con này à? Vâng ạ. Em cảm ơn ạ. Vâng. Em đi đấy ạ. Về đến nhà mình rồi. Bé ngoan nhá. Đừng chạy lung tung nhá. Để chú thay cho em bé bộ quần áo mới nhé. Em bé mặc bộ quần áo này vừa quá. Thời tiết nắng như này, có lẽ mình sẽ đưa đứa bé đến nhà cô ruột, nhờ cô trông giúp. Nắng như này mà đưa em bé đi theo thì sẽ rất là tội nghiệp cho em. Cô Phoi, cô Phoi, cô Phoi, cô có ở nhà không cô Phoi? Ai đấy? Cháu Toàn à? Cháu mới về à? Cháu đi vào đây uống nước đã. Vâng.
Cháu mời cô uống nước. Mà sao cháu về đột ngột thế này? Mà đứa bé này là ai đi cháu? Chuyện là thế này cô ạ. Ừ. Cháu đã xin nghỉ việc ở cơ quan. Ừ. Trên đường cháu về thì có gặp là cháu bé này ở ven đường, không có ai bên cạnh, nên cháu đã mang em bé về theo. Thôi thế thì tội nghiệp quá cháu ạ. Thế thì bây giờ cháu tính sao bây giờ để đứa bé? Trước mắt cháu sẽ chăm sóc em bé này ạ. Em bé dậy rồi cháu? Em bé dậy rồi, chú cho em bé xuống nhé. Đấy. Bao về bà đợi em bé thế nào? Thích quá nhỉ, chơi em bé đây. Mẹ và vợ cháu có đồng ý cho cháu nuôi em bé này không? Cháu đã giải thích cho mẹ và vợ cháu về việc nhặt được em bé, nhưng họ không tin lời cháu và nghĩ cháu đã có con riêng ở bên ngoài và đã đuổi cháu ra khỏi nhà. Thế giờ cháu định ở đâu? Dạ, cháu còn mảnh đất cũ mà bố mẹ cháu đã để lại cho cháu ạ. Mảnh đất cũ đấy hả cháu? Vâng ạ. Nhưng lúc cháu đi làm thì ai trông em bé cho cháu? Vì thế cháu mới sang đây nhờ cô. Ban ngày cháu dọn dẹp xây nhà, cô giúp cháu trông em bé được không ạ? Được cháu ạ. Lúc nào cháu làm thì cháu đưa em bé lên đây cho cô để cô giúp. Chả nhớ để cho hai cháu bơ vơ. Cháu cảm ơn cô ạ. Nếu mà không có cô giúp cháu cũng không biết nhờ ai ạ. Được rồi, cháu cứ để em bé ở đây cô chung giúp cho cháu. Vâng ạ. Thì bây giờ cô giúp cháu trông em bé được không ạ? Để cháu đi làm ạ. Được cháu ạ. Cháu cứ đi làm để em bé ở đây cô trông cho. Vâng ạ. Sữa và quần áo cháu có để đây rồi. Khi nào em bé đói cô giúp cho em bé ăn cháo. Bây giờ cháu đi làm. Cháu cứ để đây, khi nào em bé đói thì cô cho em bé ăn. Vâng. Cháu cứ đi làm đi. Em bé ở đây ngoan nhá, ở với bà ngoan nhá. Chú đi làm trưa về chú đón nhá. Vâng nhỉ.
Là có ngoan không? Ngoan lắm, cho nó khóc đâu nhỉ. Này, Chị đón em bé về nhé. đây, về nhá, đấy, còn cho sữa vào cho em bé. Em bé về với chú nhá. Cháu chào cô, cháu về ạ. Thế cháu đi về nhá. Hôm nào bận thì lại mang em bé về đây cô trông cho. Vâng. Ừ. À, mình sữa nhỉ? Sữa nhá, mầm mầm nhá. Bé mum mum nhá. Mum mum nhỉ? Này, này mum mum này. Mum mum mum. Cười. Mum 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 nhỉ? Cô ngồi đây, cháu đi lấy nước cho cô á. Mời cô uống nước ạ. Cô sợ cháu mải say nhà nên quên ăn uống, cô mua cho cháu ít bánh. Vâng. Với lại cô vừa nhớ thằng đấy cô đến chơi với em bé. Vâng, cháu cảm ơn cô ạ. Thế cháu bận gì thì cháu cứ đi làm đi. Cô ở đây cô trông em bé cho. Vâng. Thế cô giúp cháu trông em bé một lát thì cháu đi sửa ống nước để dẫn nước về dùng ạ. Thế cháu cứ đi sửa nước đi. Vâng. Em bé ở nhà với bà nhá. Thì chú đi lấy nước nhá. Bác nhỉ. Em bé nằm đây nhá, bà pha sữa cho em bé uống nhá. Em bé nằm đây nè. Pha sữa cho em bé uống nhá.
Bây giờ còn sớm, chắc mình tranh thủ lên rừng kiếm vài củ măng.
Cháu đi sửa nước về rồi à? Vâng, cháu sửa ống nước về rồi cô ạ. Cháu lấy được gì nhiều thế? Cháu có tranh thủ lấy được ít măng tươi ạ. Em bé ở nhà có ngoan không cô? Bé ở nhà ngoan lắm cháu ạ. Cô cho nó uống sữa rồi. Vâng, cháu cảm ơn cô ạ. Cháu sợ em bé ở nhà quấy làm cô vất vả. Không, em bé ở nhà ngoan lắm cháu ạ. Vâng. Cháu đào được nhiều nhỉ. Để tí cháu biếu cô ít măng này về ăn. Măng này tươi và ngon lắm cô ạ. Bây giờ cô có vội về không ạ? Cô không có việc gì đấy cháu. Vậy cô trông giúp cháu. Cháu tranh thủ xây cái bể chứa nước sinh hoạt. Thế cháu cứ đi làm đi, Dạ cô vâng. trông giúp cháu. Cháu xây xong bể nước rồi à cháu? Vâng, cháu sẽ xong rồi ạ. Thế cháu xây xong thì cháu trông em bé để cô về cô còn làm việc nhà. Vâng, để cháu có mấy củ măng biếu cô. Thế có ít thì cứ để ăn thôi cháu ạ. Vâng, cháu một mình nên cũng không ăn được hết cô ạ.
Ở đây thì Làm việc nhà nhá. thì cô về nhá, cháu ở đây trông em bé nhá. Vâng, cô về ạ. Cũng may là mình còn có cô giúp, xong thì một mình cũng không biết phải làm thế nào. Ông ơi, nhà mình có bán dây nước không ông? Ông mua dây dẫn nước à? Ông bán cho cháu 20 mét ạ. 20 mét dây dẫn nước. Dây nước của cháu hết bao nhiêu tiền? Này 20 mét, 20 mét 400.000.
Em chào chị. Cho em hỏi đây có phải nhà của anh Toàn không ạ? Phải, anh là ai? Tôi là đồng nghiệp của anh Toàn. Hôm nay tôi đi công tác qua đây thì tôi vào ghé thăm anh Toàn. Anh còn tìm anh ấy làm gì nữa? Bây giờ anh ấy đã đi rồi. Thế anh đi đâu rồi chị mà có chuyện xảy ra về như vậy? Hôm đấy anh ấy được nghỉ phép về nhà, và trên tay có bế theo một đứa trẻ. Anh ấy nói là anh ấy hạ điện ở lề đường, nên tôi và mẹ tôi thông tin đấy là đứa bé anh ấy nhặt được. Tôi nghĩ đấy là con riêng của anh ấy. Ý chị là chị nghĩ anh Toàn có con riêng ở bên ngoài á? Đúng, tôi nghĩ đấy là con riêng của anh ấy, và mẹ tôi cũng nghĩ như thế. Nên mẹ tôi đã đuổi anh ấy ra khỏi nhà. Anh ấy chỉ im lặng và bế đứa bé đi. Thế giờ anh ở đâu vậy? Từ hôm anh ấy rời đi, vợ chồng chúng tôi cũng không liên lạc với nhau nữa. Vậy thì bọn tôi xin phép bọn tôi về cơ quan luôn đấy ạ. Chào anh. Chào chị. Anh Toàn. Cậu Khải à? Sao cậu có việc gì lại đi qua đây? Dạ, hôm nay em đi công tác qua đây nên em ghé vào thăm sếp. Bây giờ tôi đã nghỉ việc, không còn là sếp của các cậu nữa. Mà thôi, nhà tôi cũng ở gần đây, mời cậu ghé qua nhà tôi chơi. Dạ vâng ạ. Đây, nhà tôi ở hướng này. Vâng ạ. Đây là nhà tôi, mời hai cậu ngồi. Vâng ạ. Để tôi cho em bé vào giường ngủ. Vâng. Mời cậu uống nước. Vâng ạ. Mời cậu uống nước. Tình hình mọi người ở trong cơ quan vẫn khỏe chứ cậu Khải? Dạ vâng, mọi người vẫn khỏe anh ạ. Đây là mảnh đất bố mẹ anh để lại cho anh à? Ừ, đúng rồi. Đây là mảnh đất mà bố mẹ tôi đã để lại. Căn nhà tôi chưa xây xong nên còn bừa bộn, mong các cậu thông cảm. Dạ vâng. Một mình anh vừa chăm sóc đứa trẻ vừa xây nhà, nhìn mà nể thật. Anh xây căn nhà này đẹp quá. Có gì đâu. Trước tôi và cậu cùng công tác cũng đã giúp người dân xây dựng những ngôi nhà. Cho nên tôi cũng biết một chút. Em vừa qua nhà anh nhưng vợ anh nói là anh không còn ở đây nữa. Chuyện là thế nào vậy anh? Chuyện là thế này cậu ạ. Hôm đó trên đường đi về quê, tôi có gặp một em bé bị bỏ rơi ở ven đường. Tôi cũng đã hỏi nhà dân ở quanh đó nhưng không biết bố mẹ cháu bé là ai, nên tôi đã đưa em bé về. Nhưng mẹ và vợ tôi không tin tôi, coi đứa bé là con riêng của tôi nên đã đuổi tôi ra khỏi nhà. Vậy anh đã nhờ chính quyền tìm giúp chưa ạ? Tôi cũng đến nhà trưởng làng, nhờ trưởng làng báo cáo lên chính quyền để tìm bố mẹ cháu bé, nhưng đến giờ vẫn chưa có thông tin gì. Được rồi, để em sẽ giúp anh tìm lại bố mẹ đứa trẻ. Làm phiền các cậu rồi, cảm ơn các cậu nhiều. Vậy bây giờ anh cho em xin thông tin của cháu bé. Em bé tên là Gia Huy, sinh ngày 24 tháng 1 năm 2026. Mà cậu này là người mới đến nhận công tác à cậu Khải? Dạ vâng ạ. Dạ vâng, em mới đến đây nhận công tác.
Sau khi anh nghỉ việc thì đồng chí này mới đến làm anh ạ. Ừ. Bây giờ cũng muộn rồi, bọn em xin phép trở về cơ quan đấy ạ. Ừ. Khi nào có thời gian mời hai cậu đến cùng tôi ăn một bữa cơm. Dạ vâng ạ. Rồi, chào Em cậu. xin phép, em chào anh. Em bé vẫn còn đang ngủ. Chắc mình tranh thủ đi làm cho em bé cái nôi.
Bạn ơi, Dạ, cô lấy dây điện với lại bóng điện xuống cho cháu lắp cho nó sáng cháu ạ. vâng ạ, Ừ. cháu cảm ơn cô nhiều. Ừ. Cô ơi, cô có bận lắm không ạ? Em bé đang ngủ, cô cho trông em bé giúp cháu một lát để cháu đi trồng rau và lắp thêm một ít dây điện. Cô cũng không bận gì đâu cháu ạ. Thì cô trông em bé giúp cho cháu để cháu đi kéo dây điện đi trồng rau.
Cháu đi làm về rồi. Vâng, cháu đi làm về rồi. Bây giờ cô để cháu trông em bé rồi cô về làm việc nhà nhé. Thế cháu làm xong hết rồi. Vâng. Thế xong hết cháu trông em bé nhé. Cô đi về đây. Vâng.
sữa của em đây. Đây. Mâm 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 mềm sữa đấy nhỉ. Mâm mâm sữa nhá. Bé mâm mâm sữa nhỉ. Mâm mâm sữa nhỉ. Sao bé nấu này nhỉ? Có khi nào em bé ốm rồi không? Hay là mình phải đưa em bé đến bệnh viện để khám xem thế nào. Cứ để thế này mình không yên tâm chút nào. Để chú đưa cháu đến bệnh viện nhé. Cháu ở nhà trong nhà nhé. Bác sĩ ơi, làm ơn giúp tôi với ạ. Có chuyện gì vậy anh? Cháu bé sốt cao quá, tôi không biết phải làm thế nào. Anh bế cháu bé vào đây. Ở đây để cô đo nhiệt độ cho em nha. Em bé sốt cao đấy, anh là bố của cháu bé hay như nào? Dạ, tôi đang chăm sóc cháu bé. Bé còn nhỏ mà sốt thế này, anh phải theo dõi bé cẩn thận. Anh đưa bé đến chuyên giúp đấy. Từ chiều tôi thấy em bé sốt cao quá nên tôi đưa em bé đến đây ngay. Anh chăm cháu bé một mình à? Dạ, chỉ có hai chú cháu thôi ạ. Nuôi trẻ nhỏ vất vả lắm, nhất là lúc em bé bị bệnh. Vất vả mấy cũng được, chỉ cần em bé khỏe mạnh. Em bé phải nằm ở đây điều trị mấy ngày thì tôi đưa thuốc cho em bé. Đây là mình dán hạ sốt để tôi dán cho cháu bé hạ sốt nhé. Vâng. Xong. Còn đây là thuốc của em bé. Em bé uống nhé. Vâng. Ở đây để chú pha sữa cho em bé uống nhé. Sữa của em này, sữa của em bé này. Vâng nhé, nhé. Vâng, giỏi nhé. Sữa em nhanh khỏi ốm để về nhé. Nhé. Để em giỏi lắm nhé. Cháu mình ở đây điều trị 1-2 ngày là em bé khỏi bệnh là chú cháu mình được về nhà rồi.
Sữa cho nhanh khỏi ốm để về nhá. Nhà. Ừ. Mama mình nhé. Mama mình nhé. Hôm nay cháu bé được ra viện rồi đấy. Để Dạ. tôi khám lại cho cháu bé. Vâng. Cháu bé đã khỏi rồi đấy. Anh đi làm giấy tờ ra viện cho cháu. Để Vâng. tôi trông cháu bé cho. Vâng. Nhớ bác sĩ cho giúp ạ. Dạ vâng. Tôi đã làm thủ tục xong cho em bé rồi. Dạ vâng. Đây, hai bố con về nhá. Vâng. Để hai chú cháu lên nhá. Vâng. Cảm ơn bác sĩ nhiều ạ. Tôi chào bác sĩ, tôi về ạ. Anh về nhá. Các anh thả tôi ra, cho tôi về. Thả tôi ra. Bố mẹ mày đang nợ tao một khoản tiền đấy. Bố mẹ mày không giả ấy, tao lấy mày về làm vợ. Tôi sẽ vẫn trả nợ cho các anh cơ mà. Giờ các anh thả tôi ra. Tao đã cho gia đình mày rất nhiều thời gian rồi, nhưng gia đình nhà mày chưa trả nợ cho tao. Bây giờ em bé có cô trông giúp rồi, mình sẽ tranh thủ đi đánh ít cá. Anh ơi, đến đoạn đường phía trước dừng lại cho em vệ sinh cái anh ơi. Ok ok.
Con kia chạy rồi mẹ, tao đuổi nó bắt lên nó mẹ ơi. Đứng lại. Đứng lại. Đứng lại. Đứng lại. Con kia đứng lại. Con kia đứng lại. Đứng lại. Đứng lại. Con này đứng lại. Đứng lại. Ok đứng lại. Đứng lại. Ok đứng lại. Đứng lại. Đứng lại. Nó nhảy lên đây rồi. Nước sâu này thì chắc nó không sống được đâu mẹ ạ. Chắc là chết. Thôi cho anh em mình về đâu, chắc nó không sống được đâu. Đi. Sao ai lại bỏ rơi chiếc mũ đẹp như này? Sao lại có ai nằm ở đây thế này? Cô ơi! Cô ơi! Cô ơi! Cô ơi! Cô ơi! Cô ơi! Cô ơi!
Cô ấy vẫn còn thở. Cô ơi, tỉnh lại đi cô ơi. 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 Không được, bây giờ mình phải đưa cô ấy về để cứu chữa. Cô ơi, tỉnh lại đi cô ơi. Cô ơi, tỉnh lại đi cô ơi. Cô ơi, tỉnh lại đi cô ơi. Bây giờ mình phải sơ cứu cho cô ấy đã. Cô tỉnh rồi à? Để tôi đỡ cô dậy. Cô thấy trong người thế nào rồi? Anh là ai ạ? Mà tôi đang ở đâu thế này? Cô cứ bình tĩnh đi. Mà sao anh lại cứu tôi ạ? Hôm nay tình cờ tôi đi đánh cá, thấy cô bị đuối nước nên tôi đã cứu cô và đưa cô về đây. Thế nhà cô ở đâu? Dạ, nhà tôi ở Cao Bằng ạ. Thế thì nhà cô cũng cách đây khá là xa. Bây giờ quần áo của cô ướt hết rồi, tôi sẽ lấy tạm bộ quần áo của tôi cho cô mặc cho đỡ lạnh. Đây, cô hãy cầm bộ quần áo này ra đằng sau nhà thay. Vâng ạ. Cháu Toàn ơi. Cháu Toàn ơi. Anh có mang em bé về cho cháu Em bé ngủ rồi hả cô? Em bé ngủ với cháu ạ. Vâng, để cháu cho em bé vào giường ngủ. Chú nha. Cháu trông em bé nhá. Cô về. Vâng ạ, cô về ạ. Cô ngồi đây. Vâng ạ. Bộ quần áo này không vừa nên cô cứ mặc tạm để mai tôi ra chợ mua cho cô bộ quần áo khác. Dạ, không sao đâu ạ. Mà tại sao cô lại bị ngã ở đó? Đáng lẽ ra anh không nên cứu tôi mới đúng. Tôi cũng không muốn sống nữa. Bố mẹ tôi đã nợ tiền người ta quá nhiều, không còn cách nào để trả, nên họ đã bắt tôi về làm vợ. Tại sao cô không đấu tranh cho bản thân mình mà để họ bắt cô đi như vậy? Lúc đầu tôi cũng không hiểu chuyện gì cả. Họ đến rồi bắt tôi lên ô tô. Anh ta nói nếu tôi về làm vợ anh ta thì số nợ đó sẽ được xóa sạch hết. Và tôi cũng không còn cách nào khác ạ. Tôi đã biết là cô bị ép như vậy, nhưng cô không thể mang mạng sống của mình ra để trả thay món nợ đó được. Tôi không còn sự lựa chọn nào khác. Họ đã ép tôi lên xe, coi tôi như một món hàng hóa để trao đổi.
Không một ai hỏi tôi là có muốn hay không. Trên xe ô tô, bọn chúng không để ý. Tôi đã mở cửa xe và chạy trốn thoát được ạ. Thế tại sao cô lại bị ngã xuống nước ra nông nỗi này? Lúc đó tôi bị họ truy đuổi. Không còn cách nào khác. Tôi nghĩ chỉ cần nhảy xuống sông là họ sẽ không đuổi bắt được tôi nữa. Nếu như hôm nay không có tôi ở đó, không biết sẽ có chuyện gì xảy ra với cô nữa. Thật lòng tôi cảm ơn anh rất nhiều ạ. Vì hôm nay anh đã cứu mạng tôi. Giữa tôi và anh cũng không có quan hệ gì, mà tại sao anh lại cứu tôi ạ? Dù không quen biết nhưng tôi không thể đứng nhìn cô bị như vậy được. Vâng, tôi cảm ơn anh rất nhiều. Nếu không có anh thì hôm nay tôi đã không qua khỏi. Cô đừng nói như vậy. Cô hãy sống thật tốt, không phải vì chuyện nợ nần của người lớn để cô phải đánh đổi cả cuộc đời của mình. Thực sự, bây giờ tôi cũng không biết đi đâu, về đâu nữa. Chuyện đã xảy ra như vậy rồi, cô cứ yên tâm ở lại đây. Ở đây cũng chỉ có tôi và em bé thôi. Vì đường về nhà cô còn rất là xa, mà cô lại gặp nhiều chuyện rắc rối như vậy, thì tốt nhất là cô nên ở lại đây. Vậy tôi ở lại đây có làm phiền đến anh quá không ạ? Không sao cả, cô cứ yên tâm ở đây. Có khó khăn gì tôi sẽ giúp. Vậy tôi cảm ơn anh nhiều nhé. Không có gì. Thì ra anh ta đã có người mới rồi. Bé dậy rồi, để tôi vào bế em bé. Vâng. Em bé dậy rồi à? Bé giỏi lắm nhỉ. Em bé dậy rồi nhỉ. Anh nói là anh ở một mình. Vậy còn cháu bé này là con của ai ạ? Đây không phải con của tôi chỉ đang chăm sóc em bé thôi. Mà chuyện dài dòng lắm. Có thời gian tôi sẽ kể cho cô nghe sau. Cô uống nước đi. Chuyện như thế này rồi mà anh vẫn còn cãi à? Vậy mà anh nói là anh nhặt được đứa bé ở ven đường. Đây là con của hai người đúng không? Thì ra bấy lâu nay anh đã lừa dối tôi, cho nên hôm đấy anh đã không giải thích gì. Tất cả những lời anh nói là sự thật. Đứa bé này là anh nhặt được ở ven đường. Tin hay không là tùy em. Được, anh nói hay lắm. Vậy cô gái này là ai? Cô gái này gặp nạn nên anh đã cứu cô ấy, đưa cô ấy về và cho cô ấy ở nhờ thôi. Anh lừa ai vậy? Một nam một nữ ở chung nhà. Anh nói như vậy mà tôi tin được à? Chị ơi, chị đừng hiểu lầm anh ấy ạ. Mọi chuyện không như chị nghĩ đâu ạ. Cô kia, cô im mồm ngay. Ở đây chưa đến lượt cô lên tiếng. Chính em và mẹ đã không tin anh và đuổi anh ra khỏi nhà. Anh chấp nhận vì anh không thể bỏ rơi đứa bé này thêm một lần nào nữa. Nên em đừng có can thiệp vào cuộc sống của anh nữa. Hôm nay tôi muốn đến đây để xem cuộc sống của anh như thế nào. Nhưng anh lại dắt một người phụ nữ khác đến ở cùng. Bây giờ anh phải nói thế nào để cho em hiểu. Giữa anh và cô gái này không hề có mối quan hệ gì. Bây giờ trên danh nghĩa tôi với anh vẫn là vợ chồng. Tôi không cho anh ở chung với bất cứ người phụ nữ nào khác. Giờ anh hãy theo tôi về. Tôi không về. Được rồi, hai người nhớ lấy. Tôi sẽ không để yên chuyện này đâu. Chắc bây giờ cô cũng nói rồi. Cô giúp tôi trông em bé để tôi nấu chút cháo cho cô ăn. Em bé ngoan nhá, cậu yêu nhá. Yêu con nhá. Ngồi đây cho thương nhá. Mẹ ngoan quá. Yêu bạn nhá.
đưa em bé để tôi bế em bé cho. Tôi bế cũng được anh ạ. Cháo cũng đã sắp chín rồi. Lát nữa chín tôi sẽ lấy cho cô ăn. Vâng ạ. Giờ cô bế em bé giúp tôi để tôi pha sữa cho em bé. Vâng ạ. Yêu quá. Anh chu đáo quá. Tôi cũng chăm em bé một thời gian rồi, nên những việc như thế này tôi cũng đã quen rồi. Cô đưa em bé để tôi cho em bé uống sữa. Anh lấy đây để tôi cho em bé uống cũng được ạ. Thế thì cô cho em bé uống sữa giúp tôi để tôi đi lấy cháo cho cô ăn. Dạ. Măm nhá. Măm nhá. Ngon quá nhỉ. Ngon quá nhỉ. Mẹ măm ngon quá nhỉ. À đây của em. Cháo cũng đã chín rồi. Cô đưa em bé cho tôi bế để cô ăn cháo đi. Vâng ạ. Chú bế em bé nhé, chú bế em bé để cho cô ăn cháo nhỉ. Em bé uống sữa nào, em bé uống sữa nào. Sữa này, sữa. Tôi mời anh ăn cháo ạ. Cô ăn đi. Măm, bé măm đấy. Cháo của tôi nấu có hợp khẩu vị của cô không? Dạ, ngon lắm anh ạ. Vậy cô ăn đi. Anh cũng ăn luôn cho nóng ạ. Cô ăn đi. Tôi cũng chưa biết tên anh. Anh tên là gì ạ? Tôi tên là Triệu Toàn. Tôi là một viên cảnh sát đã nghỉ công tác. Vậy còn tên cô là gì? Tôi tên là Tiểu Mỹ ạ. Cô cứ ăn nhiều vào, ở dưới bếp vẫn còn, hết tôi sẽ đi lấy cho. Vâng ạ. Bé ăn ngoan nha, ăn giỏi nhé.
Mẹ ơi, ra đây con bảo này. Có chuyện gì mà bọn mẹ gấp thế? Mẹ ngồi đây. Mẹ ơi, mẹ giúp con giải quyết chuyện này với. Anh Toàn bỏ đi, mang theo đứa trẻ bị bỏ rơi. Bây giờ lại có một cô gái trẻ ở đấy với anh ấy nữa. Cái gì? Con vừa nói cái gì? Lại có chuyện đó nữa à? Vâng, mấy hôm trước con thấy cử chỉ của hai người đấy thân mật với nhau lắm ạ. À, hay là kế hoạch của thằng Toàn thì nó đưa hai mẹ con đấy để ở cùng với. Chẳng lẽ hai người họ đã có quan hệ từ trước và đứa trẻ là con của hai người đó à mẹ? Mẹ đã nói với con rồi, chồng con đi làm ăn xa, có nhiều mối quan hệ dễ thay lòng dạ. Mẹ đã nói bao nhiêu lần rồi, con không nghe, con nhẹ dạ cả tin quá. Bây giờ sáng mắt ra chưa? Con không nghĩ mọi chuyện lại ra nông nỗi này mẹ ạ. Hôm anh ấy rời đi, con chỉ nghĩ anh ấy đi 1-2 hôm rồi sẽ quay lại. Nhưng không ngờ anh ấy đi luôn mà không nói hoài gì đến con. Nó là người không tử tế, bây giờ nó có người phụ nữ khác rồi. Nó cần gì đến con nữa. Bây giờ con đưa mẹ xuống đấy xem nó làm những cái gì. Vâng, thế mẹ đi theo con. Xuân ơi, bây giờ thằng Toàn nó làm nhà ở đâu? Con. Chồng con làm ở dưới cái cánh đồng kia đây mẹ ạ. Mẹ ơi, đi đường này xuống này. Đi đường này à? Vâng. Cô Tiểu Mỹ này, cô bế em bé giúp tôi để tôi đi tưới rau. Vâng ạ, anh đi tôi bế em bé cho. Dạ, cứ yên nhá. Em bé nhé, em bé nhé. Dạ. Toàn, Toàn, mày đâu rồi? Con mời mẹ uống nước đã. Em cứ ngồi xuống đây uống nước đã. Con mời mẹ uống nước ạ. Em uống nước.
Con mời mẹ và em uống nước. Hôm nay mẹ và em đến đây có chuyện gì vậy? Bây giờ phải có chuyện gì thì tôi mới đến đây được à? Chào bác ạ. Em chào chị. Anh cho tôi hỏi người phụ nữ kia là ai? Có phải đây là kế hoạch của mày bỏ công tác về quê để sinh sống với người phụ nữ này không? Anh hãy nói rõ cho tôi nghe. Không phải đâu mẹ. Đứa trẻ này là con nhặt ở ven đường. Còn cô gái này bị gặp nạn nên con đưa cô ấy về thôi. Anh chỉ giỏi bao biện thôi, làm gì có chuyện trùng hợp như thế. Hai người đều là người được anh cứu giúp. Anh rộng lượng quá nhỉ? Tôi không muốn nghe anh giải thích. Anh là một quân nhân, tại sao một nam một nữ lại ở chung một nhà? Trong khi đó anh bỏ vợ ở nhà. Anh đến đây, anh lại sống với một người phụ nữ khác. Anh xem như thế có được không? Con mong mẹ và em nếu đã không giúp được gì cho con thì đừng gây thêm rắc rối nữa. Và cũng đừng xen vào cuộc sống riêng của con nữa. Bác với chị hiểu lầm cháu rồi ạ. Cháu chỉ là người bị nạn rồi anh ấy cứu cháu về đây thôi ạ. Cô im mồm đi. Ở đây chưa đến lượt cô lên tiếng. Từ khi đứa bé và cô xuất hiện, làm cuộc sống của gia đình chúng tôi đảo lộn hết cả lên. Còn anh nữa, anh chưa bỏ con gái tôi mà anh đã dắt người phụ nữ khác về ở cùng. Anh xem như thế có được không? Tại sao mẹ cứ làm mọi chuyện rắc rối lên như thế? Con đã nói rồi, cô gái này gặp nạn nên con cứu về thôi. Tại sao mẹ và em không tin con? Nghĩ tôi tin anh à? Bị đuổi ra khỏi nhà là có người phụ nữ khác ngay. Tốt nhất anh nên đuổi cô gái này đi chỗ khác. Nếu không tôi sẽ không để yên chuyện này đâu. Xuân ơi, bây giờ con định tính thế nào? Dù gì con với anh ấy cũng chưa ly hôn. Anh ấy không có quyền đưa người phụ nữ khác về ở cùng. Con sẽ nghĩ cách đuổi cô ta ra khỏi nhà mẹ. Xin lỗi anh, tôi đã làm phiền đến anh ạ. Không sao đâu cô ạ. Dù sao hai người đó cũng đã đuổi tôi ra khỏi nhà. Họ luôn ép tôi phải bỏ rơi đứa bé. Nên tôi cũng không muốn quay lại ngôi nhà đó nữa. Hôm qua tôi nhìn ánh mắt của chị ấy tôi rất buồn. Chắc là chị ấy đã hiểu lầm mối quan hệ giữa tôi và anh ạ. Vợ tôi chỉ là đang suy nghĩ quá nhiều thôi. Cô đừng tự trách mình. Tôi giúp cô chỉ vì cô đang gặp khó khăn thôi mà. Bây giờ cô ở nhà trông em bé giúp tôi, để tôi ra chợ mua ít đồ. Vâng ạ. Toàn ơi, Toàn ơi, Toàn đi đâu nhỉ? Toàn ơi, chào cô ạ. Cô ngồi đây ạ. Toàn có nhà không cháu? Mà cháu là ai đấy? Dạ, cháu là Tiểu Mỹ ạ. Mấy hôm trước cháu gặp nạn nên anh Toàn đã cứu cháu và đưa cháu về đây ạ. À ra là vậy. Mấy hôm nay không thấy cháu Toàn lên nhà cô chơi. Thế cháu Toàn đi đâu rồi cháu? Dạ, anh Toàn anh ấy đi chợ rồi cô ạ. Vậy cháu chăm em bé suốt à cháu? Dạ, ban ngày thì cháu ở nhà phụ anh Toàn chăm em bé và cháu làm việc nhà cô ạ. Em bé có ngoan không cháu? Dạ, em bé ngoan lắm cô ạ. Cháu Toàn nó có ít nói nhưng mà tốt tính lắm cháu ạ. Vâng ạ. Dạ, cháu biết ơn anh ấy nhiều lắm cô ạ. Thế cô cũng mang xuống cho hai chú cháu nó ít sữa. Vâng ạ. Cô sợ nó ở một mình ăn uống thất thường. Nên bây giờ có cháu thì cô thấy yên tâm hơn cháu ạ. Vâng ạ. Từ hôm cháu ở đây thì cháu thấy anh ấy chịu khó nấu ăn lắm cô ạ. Thế thì cô thấy yên tâm rồi. Cô xuống thăm hai chú cháu nó một tí thì cô về đây. Vâng ạ.
Cô về nhá. Cháu chào cô ạ. Chắc mình sẽ chọn mua cho cô Tiểu Mỹ vài bộ quần áo. Mấy bộ quần áo này đẹp quá. Chắc là cô Tiểu Mỹ sẽ mặc vừa. Mình sẽ mua mấy bộ này cho cô ấy. Hai bộ này chị tính tiền giúp em vậy. Ở chỗ này à? Vâng. Tiền chị nhỉ? 100.000 anh ạ. Vâng. Em gửi chị. Vâng, em cảm ơn. Em đi đấy. Anh nói của em nó không mất cả do em đi biết mà. Nhưng mà Anh ơi, tính tiền giúp em với ạ. 10, 30, cáo 60. 20.000. Chờ tí nhé. Vào đây này tính là đủ à. Cứ cho tờ đấy đây. Đi. Hết rồi. Cho ba đi nhau lấy hết. 30.000. Cô vừa lên. Vô cho bà một cái nhang hay là 20.000 một cân. Cao bao nhiêu nhỉ? Chị ơi, bán cho em 100.000 tiền thịt. Em lấy thịt à? Đấy, Trước là mấy cân nhỉ?
Của em hết bao tiền chị? 15, 15, 65. Của em hết 70.000 em ơi. Em gửi chị. Chị xin nhá. Chào chị, em đi ạ. Anh đi chợ về rồi ạ? Ừ, tôi vừa đi chợ về. Anh mua gì nhiều vậy ạ? Tôi đi chợ mua ít thức ăn và tiện mua cho cô mấy bộ quần áo. Tôi cũng chưa được ai mua đồ cho bao giờ cả. Cô đừng suy nghĩ quá nhiều. Anh tốt với tôi quá. Tôi không biết phải cảm ơn anh như thế nào ạ. Cô không cần cảm ơn tôi đâu. Bây giờ cô hãy cầm bộ quần áo này vào trong nhà thử xem có vừa không. Còn tôi sẽ đi đóng kệ đựng bát đũa. Anh đang làm gì vậy ạ? Tôi đang đóng cái kệ để đựng bát. Anh có cần tôi giúp không ạ? Cô vẫn còn đang mệt thì cô cứ vào nhà nghỉ đi. Cái này tôi tự làm được. Dạ vâng ạ. Vậy anh tự làm nhé. Ừ.
Bộ đồ này cô mặc cũng rất là vừa đấy. Tôi cảm ơn anh ạ. Mà nay anh đi mua được gì nhiều vậy ạ? Tôi có đi mua được ít rau củ quả về nấu những món ăn đơn giản thôi. Giờ cũng sắp tối rồi. Cô trông em bé giúp tôi để tôi đi nấu cơm. Em bé đang ngủ. Anh để tôi tranh thủ giúp anh tí. Vậy thì cô xuống giúp tôi rửa chút rau củ quả. Vâng ạ. Anh chọn được những món rau củ này tươi quá nhỉ? Ngày trước tôi còn công tác cũng tự nấu ăn nên cũng quen rồi cô ạ. Bây giờ cô rửa giúp tôi rau củ quả để tôi nhóm bếp nấu cơm. Vâng ạ. Tôi đã rửa rau xong rồi đấy. Hay là để tôi thái luôn giúp anh nhé. Vậy thì cô thái giúp tôi để tôi đi rửa thịt. Cô đã thái củ quả xong chưa? Vâng, xong rồi anh ạ. Vậy cô luộc rau rong giúp tôi để tôi thái thịt.
bé dậy rồi. Anh ơi, anh vứt cái này ra giúp tôi với nhé. Đúng rồi đấy. Cô cho con bé giúp tôi để tôi làm. Bé dậy rồi à? Bé ở với cô nhá, để chú nấu cơm nhá. Cô ra bàn ngồi đợi tôi để tôi mang đồ ăn ra. Đồ ăn cũng đã chín rồi. Vâng ạ. Gấu gấu gấu. Anh khéo tay quá. Không có gì, đây cũng chỉ là những món ăn đơn giản thôi mà. Để tôi bế em bé cho cô ăn cơm. Vâng ạ. Chú bé nhá. Chú bé nhỉ. Cô ăn cơm đi. Vâng ạ. Cô ăn cơm đi. Vâng ạ. Anh cũng ăn đi ạ. Món ăn tôi nấu có hợp khẩu vị của cô không? Ngon lắm anh ạ. Vậy cô ăn nhiều vào nhé. Vâng ạ.